thì các bạn muốn tải file thì các bạn sẽ chọn vô cho mình đó cái pattern này, hoặc là sau khi các bạn chọn xong á thì các bạn sẽ chọn vô cái model view, các bạn chọn pattern thì nó sẽ tải file cho các bạn đó, nó sẽ trải cho các bạn file như thế này. Và sau khi trải file xong thì các bạn sẽ tiến hành xuất bản vẽ cho mình như thế này. Phạm Hậu xin mến chào tất cả các bạn. Đây là một cái tủ điện được mình hướng dẫn vẽ bằng trong cái phần mềm để cement đó. Các bạn thấy sau khi vẽ trong nhìn rất là ok ha. Thì đây là cái sản phẩm trong khóa học bài số 18 của mình. Này là một cái khóa học thiết kế vẽ lợi ích 2D bằng 3D đó. Thì trước tiên thì mình xin giới thiệu về khóa học của bên mình. Khóa học lợi ích của chúng ta đây là khóa học lợi thiết kế vẽ lợi ích 2D. Thì các bạn sẽ học được 5 phần: model 2D 3D, assembly là lắp ráp, drawing là xuất bản vẽ, segmental là kim loại tấm, và surface là bề mặt trong lượng ha. Thời gian học của các bạn là không giới hạn, bao các bạn thành thạo trong khóa. Nói chung là học viên bên mình được hỗ trợ cả đời, học xong vẫn được mình hỗ trợ, được cung cấp miễn phí ha. Bài học nội dung học của chúng ta nó sẽ gồm 20 bài như thế này cho các bạn ha. Bài 1 ta sẽ làm quen, bài 2 là xuất bản vẽ, bài 3 ta xuất bản vẽ, tạo 4 tạo liêm, tạo kích thước ha. Rồi đó các bạn, là nội dung học của chúng ta sẽ tổng hợp chúng ta 15 bài đó. Ta sẽ làm vấn đề, ta sẽ phân rã lắp ráp hay xuất kiểu bom rồi ha, để vẽ chúng ta vẽ những cái sản phẩm thiết kế sùng sô tủ điện ha, thiết kế giày dép đồ ha. Đó rồi, thì các bạn có nhu cầu tham gia khóa học thì các bạn cứ liên hệ, đây là số của mình nhé các bạn. Rồi thì khi các bạn học thì các bạn sẽ được mình cung cấp cho các bạn là file bài tập 18 sản phẩm của chúng ta, từ cơ bản đến nâng cao ha. Bu lông ca môi trường, ta sẽ lắp ráp cái đồng rọc, ta sẽ xuất bom basic xuất bản vẽ, ta sẽ vẽ khung xe đạp, bánh xe đạp cho chúng ta. Segmental là cái thùng sabo đó, cái tủ điện. Sau đó ta sẽ hướng dẫn các bạn trải foil là xuất bản vẽ có trải foil luôn ha. Cái nón bảo hiểm với chế độ surface, cái đôi giày dép với chế độ surface nha. Thì trong cái này thì đã học thì các bạn sẽ có hai hình thức với mình. Một là học trực tiếp với mình, đây là mình sẽ là hướng dẫn các bạn tiếp với giáo viên. Cách thứ hai, nếu các bạn không có điều kiện thì các bạn sẽ học qua video và tài liệu cộng với hỗ trợ giải đáp. Nói chung là hai khóa học tương đương với nhau về nội dung như nhau nhưng chỉ khác nhau hình thức thôi. Thì về tài liệu, đầu tiên là mình sẽ cung cấp cho các bạn tất cả các file bản vẽ, file gốc này, các bạn có thể xem và chỉnh sửa đó. Sau này các bạn có thể xem và chỉnh sửa, và chúng ta sẽ cung cấp thêm cho các bạn là 20 video. Mỗi bài nó sẽ có một cái video ha. Thì video này được các bạn sử dụng vĩnh viễn nha các bạn. Đó, cái giáo trình đó, đây là cuốn giáo trình lợi ích của chúng ta cement. Rồi cái slide bài giảng đó, các bạn sẽ có được cái slide bài giảng từ đầu ha, dựa vào này. Nói chung là những cái này là cái lý thuyết để các bạn sẽ đọc, còn cái phần thực tế như nào thì trong cái buổi học, trong những cái video mình sẽ hướng dẫn đầy đủ ha. Và bắt đầu từ cái bài tập số 13 cho đây là khó, nên là mình sẽ có hướng dẫn các bạn từng bước một vẽ như thế nào đó, từng bước một cho các bạn luôn đó, kết hợp với những cái tài liệu giáo trình này cùng với video file gốc thì mình tin chắc là các bạn sẽ đủ để các bạn sẽ học được. Thì cái khó mà học video và tài liệu thì nó sẽ tiết kiệm hơn rất là nhiều, chi phí nó rẻ rất là nhiều, để phù hợp với những người là thứ nhất là không có thời gian đi học, thứ hai là điều kiện chúng ta chưa không đủ ha. Rồi đó, các bạn tới cái bài 16 hướng dẫn các bạn từ bước 1 luôn ha, là 17. Rồi tiếp theo là tới 17 là survey cái nón, và tiếp tục là tới bài 18 là chúng ta sẽ cái sau rồi ha. Thì các bạn có nhu cầu học thì cứ liên hệ với mình, số này đỡ nha. Rồi ta sẽ mong gặp lại các bạn ở trong cái khóa học sớm nhất ha các bạn. Đây là số của mình đó. Rồi cảm ơn các bạn đã tham gia học, chúc các bạn học thật tốt và làm việc hiệu quả nhé. Rồi đầu tiên là các bạn sẽ vô cái phần segmental, các bạn chọn file, chọn new, ta sẽ mở file trực tiếp segmental. Sau đó các bạn sẽ chọn cho mình sketch material, ta sẽ vẽ cái hình chữ nhật 400 và 200 theo thông số này. Sau đó các bạn sẽ chọn chiều tab, nhập lên chiều dày thì chúng ta sẽ được cái chiều dày cái foil của chúng ta là 2.5. thì đây là một cái sản phẩm Maxendo vẽ bằng tủ điện nha các bạn. Đó, các bạn sẽ như sau này. Đầu tiên là chúng ta sẽ có được một cái sketch của chúng ta. Đó, sketch của chúng ta là 200 và 400. Rồi sau đó các bạn sẽ
vô cái phần start các bạn sẽ làm lên chiều dài cho chúng ta là 1 ly 2. Đó, 1 ly 2. Rồi sau khi xong 1 ly 2 các bạn sẽ sử dụng 4 cành cào tua. Sau đó các bạn sẽ chọn select keyword và chọn vô đường biên dạng. Và sau đó các bạn sẽ chọn cho mình một cái sketch là 125 và 18. Sau đó các bạn sẽ xuống sketch, chúng ta mới được một cái biên dạng của cái thùng của chúng ta. Đó, các bạn sẽ được một cái biên dạng sketch như này. Các bạn muốn chỉnh sửa được thì tùy. Đó, các bạn muốn chỉnh sửa thế nào thì nó sẽ ra là các bạn chỉnh sửa ha. Thì đây là cái video mình demo ở trong cái khóa học sân bóng của chúng ta thôi. Còn cái các bạn học trực tiếp thì sẽ được mình hướng dẫn các bạn từng chi tiết một cách làm như thế nào nha. Hoặc là các bạn có muốn lấy cái video full đầy đủ của chúng ta, mình sẽ hướng dẫn các bạn từng chi tiết một cách vẽ như thế nào này. Đó, thì cái video này nó sẽ còn khoảng hơn 20 phút nha các bạn. Đó, còn đây là chúng ta chỉ là video demo giới thiệu về khóa học thôi. Tiếp theo là chúng ta sẽ đục những cái lỗ thông hơi như thế này. Các bạn sử dụng cái lệnh sketch và auto pattern. Đó, các bạn sẽ đục cái lỗ thông hơi. Đó, ta sẽ đục vẽ, ta sẽ đục một cái dạng sketch này trước. Sau đó các bạn sẽ đục cho mình. Đó, những cái lỗ này của chúng ta. Đó, các bạn sẽ đục cái lỗ này chúng ta. Sau khi đục lỗ xong, các bạn muốn tạo những cái gờ nổi phía trên thì các bạn sẽ chọn vô sketch và chọn lower của chúng ta, tạo ra một cái lời gọi. Sau đó các bạn sẽ live enter lên làm xấu nha. Đó, nó sẽ tạo ra một cái sketch trước, sau đó được một cái gờ nổi. Sau đó các bạn sẽ live enter cho mình 6. Tiếp tục các bạn sẽ tạo cho mình một cái gờ nổi ở phía bên cạnh tiếp theo. Ta sẽ mới được cái tay này, sau đó tới cái đây. Đó, rồi bạn cũng tạo cho mình một cái sketch bên này. Sau đó bạn chọn vô lâu và tạo cho ta một cái gờ nổi. Đó, ta sẽ vẽ đầy đủ sketch như này. Sau đó các bạn muốn trải foil và ta sẽ cần chức năng render. Thì các bạn muốn tải foil thì các bạn sẽ chọn vô cho mình. Đó, cái pattern này, hoặc là sau khi các bạn chọn xong á thì các bạn sẽ chọn vô cái model view, các bạn chọn pattern thì nó sẽ trải foil cho các bạn. Đó, nó sẽ trải cho các bạn foil như thế này. Và sau khi trải foil xong thì các bạn sẽ tiến hành xuất bản vẽ ra cho mình như thế này. Thì mình đã nói rồi, thì đây là cái video để mình demo cái khóa học của chúng ta. Khi các bạn học trực tiếp thì sẽ được mình hướng dẫn các bạn thao tác trực tiếp từng bước một ha. Và mà các bạn muốn cái video full đầy đủ thì cứ liên hệ với mình. Thì số điện thoại và mô tả mình ở trong cái phần mô tả của video. Rồi, xin chào lại các bạn ở trong cái khóa học chính thức của chúng ta. Các bạn có nhu cầu thì cứ liên hệ comment ở phía comment ở phía dưới. Rồi, xin chào lại các bạn nhé.